Năm 20 tuổi, mình được kết nối với một hệ thống siêu ngầu. Hệ thống bảo mình, anh trai cậu là nhân vật chính trong tiểu thuyết đấy. Anh còn yêu một cô nàng xuyên không xinh đẹp dịu dàng nữa. Rồi diễn một màn anh đuổi em chạy, bay nhảy chẳng thoát nổi. Mình nghe xong cứ ngẩn ra. Vậy còn mình là ai? Cậu là nhân vật phản diện siêu xấu tính trong truyện. Gì cơ? Ngay cả vai quần chúng cũng không được sao? Chẳng lẽ mình phải làm bàn đạp cho đôi chính sao nổi? Đã vậy còn bị anh trai xử đẹp luôn nữa. Mình chẳng hiểu gì luôn, nhưng sắc toàn tập. Thế anh trai mình làm vậy không phạm luật hả? Tụi mình là công dân tốt mà. Thật ra mình không tin lắm lời hệ thống nói. Vì mà, anh trai mình với mấy cô bán hàng ở chợ ngang tài ngang sức. Gặp đúng đối thủ xứng tầm, anh có thể cãi nhau vì một con cá đến long trời lở đất, làm cả thế giới đảo lộn. Vậy mà bảo ảnh là nam chính á. Hệ thống trong người mình buông lời trêu chọc. Đừng nói nữa, nữ chính sắp xuất hiện rồi kìa. Quả nhiên ngay giây tiếp theo, một cô nàng xinh đẹp từ sau quầy cá bước ra. Xin lỗi anh nhé, nhà em không giảm giá được đâu. Thật sự không được sao? Thật sự không được mà. Anh đừng làm khó em nữa nha. Anh trai mình bèn lừa một cái giỏ to. Thôi bỏ đi, đi nào. Anh dẫn em đi chỗ khác. Một đồng cũng không bớt thì thôi, không mua nữa. Hệ thống và cô nàng kia đứng hình luôn. Ảnh đi luôn rồi à? Ảnh không nên dùng sức mạnh làm cô ấy khuất phục sao? Rồi cô ấy không chịu thua. Kiên cường làm ảnh chú ý chứ. Mình thầm nghĩ, đúng là mơ mộng hão. Nhưng trong lòng vẫn hơi lo lo. Mình chạy theo anh trai, nhẹ nhàng hỏi ảnh. Anh ơi, anh có thấy cô bán cá vừa rồi hơi lạ không? Lạ thật. Tim mình giật thót một cái. Chẳng lẽ đây là định mệnh của đôi chính sao? Nhìn cô ấy giống kiểu vụng về lắm. Bán cá mà mặc váy trắng. Chẳng phải sẽ dính đầy nước bẩn sao? Nhìn như hiện trường lộn xộn luôn. Thế anh không thấy cô ấy dịu dàng xinh đẹp hả? Anh trai mình quay sang nhìn mình, kiểu như nhìn người kỳ lạ. Cô ấy mà đẹp bằng con cá được sao? Lâm Thanh, hôm nay em sao ấy? Không khỏe hả? Hệ thống trong người mình thở dài, nó bảo cốt truyện phải thế này. Nhưng không biết sai chỗ nào nữa. Mình ngại không dám nói. Có khi anh trai mình không hợp vai chính thật. Cốt truyện kiểu này, chẳng giữ nổi anh mình, người tự do như gió. Đến tiệc sinh nhật của mình, hệ thống bảo anh mình sẽ gặp lại nữ chính. Sao mình cứ phải làm nền cho họ vậy chứ? Trong sảnh khách sạn, khách khứa qua lại tấp nập. Anh mình đứng cạnh chỉnh cà vạt cho mình. Em cứ thích làm màu. Mặc vesti mà đeo cà vạt trông buồn cười ghê. Đẹp cái gì nổi. Cà vạt cũng chẳng biết thắt. Nhưng quả nhiên nữ chính xuất hiện ở tiệc sinh nhật mình. Với vai trò nhân viên phục vụ khách sạn, mình đang nghỉ trong phòng chờ. Nữ chính đẩy cửa bước vào. Cô ấy nhìn mình với ánh mắt khinh khỉnh mà đắc ý. Cậu là Lâm Thanh đúng không? Lúc này mình cảm thấy có khi cô ấy mới là người không bình thường. Có chuyện gì không vậy? Tôi là Liễu Như Yên. Nhớ cái tên này nhé. Tôi đến để thay thế cậu đấy. Mình nhìn cô ấy như nhìn người kỳ lạ. Rồi gọi bảo vệ ngay. Bảo vệ vội vàng chạy tới. Dẫn Liễu Như Yên đang làm ầm lên ra ngoài. Xin lỗi anh Lâm. Nhân viên tạm thời không biết quy tắc. Sao mọi người lại đối xử với tôi thế này? Không công bằng chút nào. Cô ấy nhìn mình. Mắt vừa bướng bỉnh vừa bất mãn. Cậu với tôi cùng sinh một ngày. Mà tôi phải phục vụ cậu. Thật là không công bằng gì hết. Chẳng lẽ tôi bắt cậu đến đây chắc? Cậu không được trả lương à? Chị ơi, chuyện gì vậy trời? Lâm Thanh, xuống chưa? Sắp khai tiệc rồi đó. Tiếng Anh mình vang lên ngoài cửa. Mình chưa kịp trả lời. Liễu Như Yên bất ngờ lao tới. Bảo vệ vội chạy lên ngăn. Cô ấy vô tình va phải anh mình. Va xong thì Liễu Như Yên ngã nhào trước mặt anh mình luôn. Hệ thống hét lên trong đầu. Cuộc gặp định mệnh cuối cùng cũng bắt đầu rồi nhỉ? Nhưng mình nghĩ nó mừng hơi sớm thì phải. Anh mình lùi lại 2 bước, giơ tay lên, thế thốt kiểu, tôi không đụng cô ấy nha. Đừng đổ oan cho tôi nhé. Liễu Như Yên bị anh mình làm cho á khẩu luôn. Quản lý tỉnh ra, vội dẫn cô ấy đi ngay. Hệ thống trong mình buồn thiêu như cá tím bị xương. Không sao, đôi chính thường hay cãi nhau mà. Chuyện tốt hay gặp trắc trở. Trên sân khấu, mình và anh cùng cắt bánh. Bố mẹ đứng cạnh nhìn tụi mình cười tít mắt. Anh mình tuy hơi lạ đời, nhưng mình không tin ảnh hại mình vì người khác. Lại còn làm bố mẹ buồn nữa, trừ khi ảnh mất trí thật. Nhìn gì đấy? Ăn bánh đi chứ. Đừng bảo đang giảm cân nha. Gầy như cây sậy rồi kìa. Anh mới giống cây sậy á. Anh mình lập tức khoe cờ bắp tay ngay tức thì. Sau đó, công ty anh mình có thực tập sinh mới. Mình và anh tám chuyện. Thực tập sinh gì vậy? Tìm được một trợ lý.
Nhân vật nào mà cần trợ lý thế? Anh mình thở dài. Em không cần. Nhưng anh thì cần. Anh không muốn thức đêm làm bảng biểu cho em nữa. Mình linh cảm không lành lắm. Và linh cảm ấy đúng khi thực tập sinh đến. Ồ, quả nhiên là Liễu Như Yên. Anh mình bước ra từ phòng làm việc của mình, chạm mặt Liễu Như Yên ở hành lang. Hai người nhìn nhau bốn mắt. Hệ thống lại trêu chọc. Thấy chưa, đôi chính chắc chắn sẽ yêu nhau thôi. Mình nghi ngờ hỏi. Thật không đó? Liễu Như Yên đứng trước mặt anh mình. Mắt long lanh ngây thơ, đứng khép chân lại. Mặc đồ trắng tinh như nữ chính phim hoạt hình. Sếp Lâm, đây là công việc em cố gắng giành được. Anh mình có vẻ hơi động lòng. Cố gắng là tốt đấy. Nhưng anh hơi tò mò. Ngoài trời lạnh cóng thế này, em lại mặc váy ngắn kiểu ghê kê. Không lạnh sao? Hay em nghỉ đi? Anh sợ em lạnh cóng thì khổ. Hệ thống trong mình sụp đổ luôn. Anh cậu có vấn đề gì không vậy? Hệ thống mới có vấn đề ấy. Anh mình chỉ là người bình thường thôi mà. Bên kia, Liễu Như Yên bắt đầu rưng rưng nước mắt, làm mình giật mình hoảng hốt. Chuyện này không phải lỗi anh tôi đâu nhé. Liễu Như Yên bực bội liếc mình một cái. Chỉ vì tôi từng cãi nhau với em cậu mà cậu phải làm tôi xấu hổ thế này sao? Tôi cũng là người bình thường như bao người mà. Anh mình không nói gì, làm mình hơi bực. Hệ thống lại như tìm thấy hy vọng. Anh cậu không cần cậu nữa rồi. Ngay giây sau, anh mình ngập ngừng lên tiếng. Em là người bình thường thật. Bố em chắc giỏi lắm nhỉ? Mộng tưởng của Liễu Như Yên tan tành luôn. Cô ấy rời đi với gương mặt đầy nước mắt. Liễu Như Yên, cố lên nhé. Đừng để họ làm em chùn bước. Em là nhất đấy. Anh mình nhìn theo bóng lưng cô ấy, im lặng hồi lâu. Rồi lặng lẽ lấy điện thoại ra, gọi nhân sự cho anh. Mấy người tìm thực tập sinh kiểu gì vậy? Ai ngốc nghếch thế này? Toàn người lạ đời cũng nhận hết hả? Anh mình rõ ràng chẳng để tâm đến Liễu Như Yên. Rất nhanh đã quay lại với công việc. Anh ấy vẫn chưa biết, định mệnh sẽ thay đổi ngay khi gặp nữ chính. Từ đó, cuộc đời ảnh sáng lên như có thêm một ngọn đèn. Hệ thống lại bắt đầu lầm nhầm mấy câu văn vẻ trong đầu mình. Mình không nhịn được mà hỏi. Rốt cuộc cậu có tác dụng gì cụ thể vậy? Mình từng đọc truyện về hệ thống. Có cái thì giúp người ta chinh phục. Có cái thì giúp dạy đời người khác. Có cái thì thay đổi số phận. Nhưng hệ thống trong mình thì sao nổi? Chỉ biết ngồi xem phim thôi, chẳng làm gì khác. Tôi cũng không phải vô dụng đâu nhé. Vậy cậu nói xem cậu giúp được gì nào? Chẳng phải tôi đã kể cậu nghe cốt truyện sao? Nó không nhắc thì mình chưa tức. Cốt truyện cậu kể có cái nào đúng đâu mà. Hệ thống nghe xong hơi chột dạ. Càng chột dạ càng nói to hơn. Cốt truyện sai thì trách tôi được sao? Phải trách nữ chính kỳ lạ chứ. Nó bảo nữ chính cũng có hệ thống chinh phục. Hệ thống dành cho nam chính, nhưng mãi vẫn chưa thành công. Ủa, mấy người còn đi theo đội nữa hả? Trên người anh mình không có hệ thống luôn chứ? Nếu anh mình cũng bị hệ thống ép đi với Liễu Như Yên, thì cốt truyện sẽ ra sao đây? Nghĩ đến cảnh Liễu Như Yên làm chị dâu mình. Mình lén lút mò vào văn phòng anh trai. Anh mình như có mắt sau lưng vậy. Đang bận, trong tủ có đồ ăn vặt mới mua. Muốn ăn gì thì tự lấy đi. Anh chăm chú nhìn máy tính, gõ lạch cạch. Tủ thì một nửa là tài liệu, nửa còn lại toàn đồ ăn vặt của mình. Nhìn kiểu gì cũng thấy hơi lạc quẻ. Anh thấy Liễu Như Yên thế nào? Liễu Như Yên là ai? Thì cái cô thực tập sinh đó. Anh thở dài một cái, quay sang nhìn mình kiểu bất đắc dĩ. Em đừng đứng đây nói chuyện linh tinh nữa. Công ty bao nhiêu thực tập sinh? Anh làm sao nhớ hết từng người chứ? Là cô hôm nay mặc váy ngắn đó. Sao em cứ nhắc cô ấy với anh hoài vậy? Đừng bảo em thích cô ấy nha. Coi chừng anh cho em một trận đấy. Dù anh mình có hơi tự do quá mức, nhưng Liễu Như Yên vẫn không chịu bỏ cuộc. Lần này cô ấy đứng ngoài công ty bán xúc xích nướng. Tan làm, mình thấy Liễu Như Yên mà ngẩn cả người. Sao vậy? Muốn ăn xúc xích hả? Anh mình nói xong định đi mua xúc xích cho mình. Rồi quay lại, chạm mặt Liễu Như Yên đứng sau xe đầy. Hai người nhìn nhau bốn mắt. Mình thì thầm hỏi hệ thống. Liễu Như Yên không phải bán cá sao? Sao tự nhiên chuyển sang bán xúc xích vậy? Có khi cô ấy đổi nghề rồi. Dạo này buôn bán khó khăn. Thất bại cũng bình thường thôi. Bên kia, Liễu Như Yên đã bắt chuyện với anh mình. Anh Lâm, anh mua một cây xúc xích không? Anh mình ngạc nhiên nhìn áo khoác len của mình. Rồi nhìn sang váy ngắn của Liễu Như Yên. Mặt Liễu Như Yên ửng hồng. Anh Lâm, anh đang nhìn gì vậy? Anh thấy em đúng là người mạnh mẽ. Thôi được, cho anh 2 cây xúc xích đi. Anh mình nói xong. Liễu Như Yên liếc mình một cái tinh tế. Như muốn nói cậu thua rồi nhé.
Nhưng cô ấy không hiểu tính anh mình rồi. Lấy 2 cây xúc xích xong, anh mình nhét một cây vào tay mình. Rồi quay sang trò chuyện với Liễu Như Yên. Trước giờ không thấy em bán ở đây nha. Hôm nay em mới đến. Thảo nào, nhưng em không biết trước cổng tập đoàn Lâm không được bán hàng sao. Anh vừa gọi quản lý đô thị rồi. Em chuẩn bị phạt nhé.